Hello, chào mừng các bạn đến kênh YouTube Here and There with Mỹ Linh vui vẻ. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn hành trình 22 giờ layover của mình ở Hồng Kông nha. Rồi mình mới đi ra khỏi cái train. Cái này là Hồng Kông Station. Rồi mình sẽ đi một cái trạm khác đi bộ tới Central Station. Rồi mới đến cái chỗ ở của mình. Khi mà bạn đến layover ở Hồng Kông á, thì là good news á, là bạn có thể đi ra ngoài chơi. Là nếu mà có quốc tịch Mỹ á, thì bạn không cần phải xin visa để vào Hồng Kông nha. Có một số nước á, trước khi bạn đi á, thì bạn có thể check thử xem có cần có visa hoặc là có cần fill out any form để đi vào nước của họ hay không. Thì khi mình đi á, mình có check thì Hồng Kông không có cần. Nhưng mà thí dụ như vừa rồi kỳ trước mình đi Singapore đó, thì mình có điền ra một cái form để vào Singapore. Nếu mình điền online á, thì đến đó mình không có phải xếp hàng chờ lâu. Còn nếu mình không cần điền online thì mình cứ đến đó. Nhưng mà đi Hồng Kông thì không cần làm một cái gì hết á. Mình có passport Mỹ của mình đi ra thì người ta cho mình ra rất là dễ dàng luôn. Rồi khi mà các bạn đi ở ngoài Hồng Kông á, thì mình đi chung với một người bạn nữa. Và người bạn của mình có T-Mobile. Trước khi đi á, thì bạn mình đã gọi cho T-Mobile để cho họ biết là những cái chặng đường nào mà bạn mình thể đi tới. Thì không biết sao nữa là cái plan của bạn mình tốt, hay là không biết là nhờ bạn mình gọi ra cho T-Mobile hay sao đó. Khi mà qua tới Hồng Kông á, thì mình cũng có thể xài data được. Tách thì vẫn được, nhưng mà mình tách được, nhưng mà data mình không có xài được coi đường coi gì hết trơn. Nhưng mà bạn của mình thì coi được map. Còn nếu mà bạn nói chung bạn có carrier bất cứ hãng nào, trước khi bạn đi ra international bạn nên check với lại hãng của mình để mình biết được coi được cover cái gì. Và đây mình đã đến được Central Station rồi nè. Nãy giờ đi bộ ở ngoài đường. Mình đầu tiên hết mình đến từ phi trường mình đến ga Hồng Kông Station, đi bộ một đoạn thì mình đến Central Station nè các bạn nha. Rồi mình đi cái train One Line nè. Rất một cái là mình chỉ cần scan cái credit card của mình hoặc là Apple Pay vô cái cửa là vô được thôi, không cần phải mua vé luôn á, rất là tiện ha. Rồi mình lên trạm xe lửa tiếp nè, đi 2 trạm nữa. Dạ. Cái chỗ này mua vé nè. Mình có thể mua vé bằng máy hoặc là mình xài cái thẻ credit card mình đi ra, hoặc Apple Pay nha. Nhưng một người một thẻ chỉ xài được một lần scan ra thôi. Mình có 4 người mình xài thử một cái Apple Pay, một cái thẻ đi ra 4 người không được. Phải mỗi người một thẻ mới ra được nha. Cho nên là đi phải đem theo mỗi người một thẻ. Rồi bây giờ mình đi ra khỏi trạm xe lửa và bắt đầu mình đi bộ trên đường để kiếm cái chỗ mình ở. Thì mình explore Hong Kong by night. Đó, rất là đông. Bây giờ tối rồi đó, 9-10 giờ tối rồi mà rất là đông. Mình chọn cái location này nè, Sim Sam Sui này nè, là vì nó là cái trung tâm rất là đông vui. Buổi tối thì nhộn nhịp. Và thích nhất là nó rất là gần cái Victoria Harbour, để buổi tối mình có tranh thủ mình đi ra đó mình ngắm Harbour vào buổi tối. Và cái chỗ khu mình ở đây nè thì người ta đó rất là nhiều tourist và rất là vui, là buổi tối người ta đầy đường hết luôn á. Nhưng có điều một cái là Hồng Kông rất là đắt đỏ luôn nha các bạn. Cho nên là khách sạn ở đây không có rẻ nha. Một phòng có thể 200 mấy trở lên không, mà thường thôi đó, nhỏ xíu hà. Nó còn mắc hơn ở Singapore nữa đó. Cho nên vì mình ở layover chỉ có 22 tiếng và mình đi tới khuya luôn á, 1-2 giờ sáng luôn. Cho nên mình quyết định ở một cái chỗ giống như là share một cái room thôi. Mà mình lúc đó mình quên quay cái phòng cho các bạn xem. Room chỉ rất là simple, chỉ một nhỏ xíu thôi, một cái giường với là một cái bathroom vậy thôi, mà cũng không có, cũng 70 mấy 80 đồng một đêm đó nha, chứ không có rẻ đâu. Noodle House ở trên đường mà randomly pick
thôi mà ăn rất là ngon nha. 4 người ăn mà chỉ có 30 đồng thôi. Đồ ăn ở Hồng Kông rất là ngon, không có chê được, và giá cũng ok lắm. Rồi sau khi mình ăn xong thì mình lại tiếp tục explore Hồng Kông về đêm. Và bây giờ thì mình đang đi bộ về cái Victoria Harbour nè. Đây là Victoria Harbour. Đây là một cái cảng lớn nhất ở Hồng Kông và nó cũng còn gọi là Avenue of Stars. Ở đây thì các bạn sẽ tìm thấy được những trên cái thành đó, nó có tên của những tài tử đóng phim Hồng Kông nổi tiếng, cũng như những cái bàn tay được in lên trên đó. Nếu các bạn nào mà coi phim Hồng Kông thì sẽ rất là thích luôn. Có rất là nhiều tài tử nổi tiếng được để trên cái thành này, và mình cũng đã chụp hình với lại cái statue của Bruce Lee nữa nha. Đó, đây là. Và buổi tối ở đây người ta đi bộ rất là đông vui luôn á. Mình đi là 12 giờ khuya rồi đó mà rất là đông luôn. Lúc nào đây không phải cái món ở đây nổi tiếng ở đây nè. Hồi nãy đông lắm, bây giờ thấy vắng. Nên là mình lên được something hôm nay đó. Rồi mình ra khỏi trạm xe lửa. Bây giờ mình đang đi bộ trên đường để đi đến quanh điểm sắm. Nói tiếp thêm cái chuyện sim. Nếu mà các bạn muốn, các bạn có thể xài eSIM. Không phải cái phone nào mình cũng có thể xài eSIM được nha. Hầu như chỉ có những cái phone mới mới xài eSIM được. Và cái hãng eSIM mà mình thích xài và mình đã làm research mà giá phải chăng nhất á, là AirL. Bạn đến nước nào thì bạn hầu như nó cũng có. Bạn có thể mở phone ra và download cái app AirL, và bạn có thể mua 1 ngày, 2 ngày, hay bao nhiêu gig đó để bạn có thể xài được eSIM rất là tiện luôn. Đó, thì mình cũng đã xài eSIM trong chuyến đi của mình, nhưng mà khi ở Hồng Kông thì mình sử dụng của bạn mình, bởi vì mình chỉ ở có vài tiếng thôi, mà bạn của mình chỉ xài T-Mobile thì qua đó data vẫn work, cho nên mình vẫn có thể sử dụng được cái map, cho nên cũng không có cần phải xài eSIM. Building vừa cũ mà cao quá trời luôn. Wow, cũ quá trên cao hả? Wow, cao quá trời cao, sợ thật. Bây giờ nghe, bây giờ mới thấy chứng kiến à. Wow, có cái đường kìa.
Oh my goodness. Wow. Wow, cái đường sảy luôn á. Cái đường này mình nghe bạn nói á, nó đóng trong phim Hồng Kông rất là nhiều á. Nếu các bạn nào coi phim Hồng Kông chắc nhận ra đường này đó. Đó, cái đường này lên cao quá chừng luôn. Rồi mình đến rồi, quanh điểm sắm nè, là một trong những cái điểm ăn điểm sắm nổi tiếng mà mình mà trên YouTube có nè. Cái tiệm quanh điểm sắm này á, là franchise cho nên nó có nhiều location lắm. Nhưng mà tiệm nào cũng nhỏ nhỏ xinh xinh thôi. Nó dạng giống như food to go thôi mà ăn rất là ngon. Yeah. Okay. Cái này là quanh điểm sắm này. So order first, 2 order of the hagao, 2 order of the sumai, and then 2 order of the fashion shrimp dumpling, which is sour dumpling. Rồi mình mới ăn quanh điểm sắm ra the best điểm sắm ngon quá ngon luôn. Mình kêu đồ ăn ra rất là nhiều luôn, mà ăn 4 người ra no luôn á, mà tính ra chỉ có khoảng 30 đô Mỹ thôi. Rồi bây giờ mình ngồi trong taxi nè, mới ăn xong nè. Đó, đi ra bây giờ đi cái big tram. Cái chỗ này là đỉnh núi cao nhất của không phải đỉnh núi cao nhất, nhưng mà để người ta đến coi trên đỉnh núi nhìn hết xe Hồng Kông. Đi xe bắt đầu thấy kẹt rồi đó, thấy không? Saturday mà không thấy kẹt không? Rồi trải nghiệm mà taxi của Hồng Kông. Xe cũ quá trời. Dịch không vô. Con không có quát qua đó, quát qua đó. Là ông kia ông tưởng mình kêu đó, không phải cái ông. Yeah, nó chỉ nhận tiền mặt. Đại đa số nó nhận tiền mặt. Đó nó kia nó hiện lên kìa không? Không biết có đúng không? Không nhảy hả? Có không? Chưa mà quên tiền thì em không nói cho em thôi. Cái đường Hồng Kông ra không? Dễ sợ không? Ô, mấy bạn quen nè. Đúng không? Đó, nó lên rồi kìa, 31 rồi đó. Cái này là lên đỉnh núi á hả? Ừ. Để ý là bên Hồng Kông là lái bên trái nha các bạn. Xe taxi bên Hồng Kông rất là cũ luôn. Không biết đời mấy mà đời giống như là những cái phim Hồng Kông cũ xưa mình thấy trong phim thì giờ cũng thấy vậy đó. Hình như là xe Toyota sao đó. Rồi bây giờ mình đến cái pick Victoria nè. Giờ mình lên lầu mới taxi ra. Từ cái chỗ quanh điểm sắm đến đây là nãy mình đi bao nhiêu phút nhỉ? Nãy mình đi bao nhiêu phút vậy? Có ai nhớ bao nhiêu phút không? Chừng 15 phút hả cô Dung? 15 phút đi taxi là 10 đô 73 đồng tiền Hồng Kông, là tính trong khoảng 10 đô tiền Mỹ. Rồi đi lên. Rồi mình đi vô cái mall nè. Taxi drop mình ốp cái mall này, Pick Gallery Mall. Rồi bây giờ mình chuẩn bị á, mình đi bộ đi xuống cầu thang nè, đi bộ xong băng qua đường á để đi mua cái vé đi xe tram đi lên. Đi lên. Đó, cái mall đi ra cũng đẹp, bây giờ không sao mình đi ra mình nó dễ đẹp quá trời luôn. Đó, mình đi xe lửa đó đó, xe tram đó qua mua vé. Kìa
kìa, vé bên kia kìa. Ô, tối định lên đây mà không? Tối nào? Đâu có. Hôm qua định lên. Không phải. Không phải. Cái đó cái bo khác. Cũng lạnh ha. Lạnh đó. Ok, bạn có lạnh vô. Đúng rồi, cho ra chụp hình nè. Rồi bây giờ mình đang ở trên The Peak. Đây là Peak Tower nè. Đó, bây giờ mình đi taxi, hồi nãy mình đi taxi nó chở mình lên cái Peak luôn. Mình qua plan này đi cái xe tram đi lên, nhưng mà cuối cùng nó chở mình lên tới đỉnh luôn rồi. Bây giờ mình ở trên đỉnh một chút hồi mình sẽ đi xe tram xuống. Bạn biết không, Peak Tram là tuyến xe điện leo núi nổi tiếng đưa du khách từ Central lên Victoria Peak, điểm ngắm nhìn cả thành phố Hồng Kông. Tuyến xe tram này đã được hoạt động từ 1888 và được xem là một trong những hệ thống xe điện leo núi lâu đời nhất thế giới. Khi mà ngồi trên Peak Tram các bạn sẽ cảm nhận là mình leo một cái núi rất là steep và có những cái đoạn đến 25 đến 27 độ luôn khiến bạn có cảm tưởng là các tòa nhà hai bên đang nghiêng ngả luôn. Chuyến đi thì không có lâu, chỉ khoảng từ 7 đến 8 phút thôi, nhưng mang lại tầm nhìn đẹp ra các tòa nhà chọc trời và cảng Victoria Harbour và khung cảnh núi đồi xanh mát. Ở trên đỉnh Peak thì có đài quan sát nè, có trung tâm mua sắm nè, nhà hàng và các điểm chụp hình rất là đẹp và nơi không thể bỏ qua khi các bạn đi đến du lịch Hồng Kông nhé. Các bạn lưu ý là tại vì cái điểm này là điểm trên núi rất là cao cho nên là sẽ rất là nhiều gió, rất có gió và rất là bị lạnh. Nên các bạn nhớ để ý đem theo áo lạnh nếu mà muốn tính đi thăm cái Peak Tower, cái Peak Tram này nha. Rồi và đây là xe lửa đang chạy xuống nè nha. Mình quay cho các bạn coi lúc đi xuống. Mình đứng ở trên mình nhìn xuống, mình quay cho các bạn coi. Một chút hồi mình sẽ vô trong xe lửa và mình sẽ quay từ trong xuống cho các bạn xem, từ cái lúc bắt đầu đi cho tới lúc đến điểm dưới. Rồi vé ở đây là giá tiền nè. Đó, round trip là 108, còn one way là 76 đồng. Tiền Hồng Kông đó. Rồi, xe tram tới rồi nè. Rồi bây giờ mình đi vô xe tram nè, mình đi toa đầu tiên để mình ngồi trước nè. Đó. Dòng YouTube không à? Đâu? Bé đâu mà bé. Ngồi bên đây nè. Ngồi bên đây. Ngồi đây nè, ngồi đây nè, ngồi đây nè. Ngồi đó quay dễ hơn. Người ta làm YouTuber thì đến sớm chứ. Đi ngồi đây mà. Ok, mình ngồi trong này. Bên này được không? Trên núi mà. Mình ngồi trên này nè. Vé one way một người lớn là 76 đồng tiền Hồng Kông, còn nếu round trip là 106. Hồi nãy mình đi lên đây bằng taxi, mình gọi taxi đến sao nó chở mình lên đỉnh luôn, cho nên bây giờ mình one way xuống thôi. Đi taxi 4 người, nãy mình đi là 70 đồng tiền Hồng Kông, có nghĩa là 10 đô đó. Đây là 4 người, cho nên là mình đi taxi luôn one way, mình đi one way xuống rất rẻ hơn nha. Xây được 30 đồng tiền Hồng Kông đó. Rồi bây giờ mình đang đi xuống nè, cái đó, đi xuống đó, để coi bao nhiêu phút nha. 可不要這麼樣，誰會錯冇功勞？你會察覺到我根本寂寞難耐，屬於你總是要。可不要這麼樣，誰會錯冇功勞？你會察覺到我根本寂寞難耐，屬於你總是要。可不要這麼樣，誰會錯冇功勞？你
你會察覺到我根本寂寞難耐。屬於你總是要，可不要這麼樣，誰會在我降落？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 你會察覺到我根本寂寞難耐。屬於你總是要。Rồi mình tới trạm rồi, mình đi xuống rồi nè. Đi ra này cũng đẹp bây giờ hả? Taxi từ quanh điểm sắm tới cái đỉnh á, cái peak á là 76 đồng cho 4 người. Đi như vậy thì save được 30 đồng. 30 đồng Hồng Kông có nghĩa là chỉ có 8 đồng đô Mỹ thôi. Nhưng mà cũng được. Bây giờ mình đi ở dưới đây nó sẽ xếp hàng lâu dài hơn, cho nên mình lên peak mình đi xuống rẻ. Thứ nhất là rẻ hơn, thứ hai là không đông. Và tốt nhất là đi sáng sớm. Rồi bây giờ thì mình đón taxi từ cái chỗ Peak Tram này á
mình đi xuống rồi thì mình đi taxi đến cái mid-level escalator. Cái trải nghiệm của taxi á, khi mà các bạn bên Hồng Kông á, thì taxi rất là nhiều nha. Taxi sẽ rẻ hơn Uber khoảng 20 đến 25% và rất là dễ đón dễ, không có hẳn là dễ. Lúc nào mà peak hour thì cũng khó đón. Thì cái để ý là nếu mà cái đèn nó lên, nó có nghĩa rằng nó available, mà các bạn không thấy đèn lên có nghĩa là có người ở trong đó. Xe taxi ở bên Hồng Kông cũng rất là cũ. Bạn đừng không có expect giống như có máy lạnh hay cái gì trong xe. Người ta sẽ mở cửa chạy, và xe người ta dùng là xe Toyota rất là nhiều, đời rất là cũ luôn, cho nên là và nó có mirror rất là chính xác. Không, người Hồng Kông không có cheat in để ăn gian bạn khi mà bạn đi taxi đâu. Cứ leo lên là nó start từ 29 đồng và nó cộng thêm cái đoạn đường bạn đi thôi. Bạn cứ trả theo cái giá của mirror là ok, không phải worry gì hết. Và mình đang tiến vào khu đô thị của Hồng Kông. Dọc đường nè, bạn thấy không, đường rất là nhỏ, chật chội đông đúc lắm luôn á. Như vậy đó, cho nên là đi Hồng Kông cũng người không là người, mà building rất là cao luôn, và phương tiện đi lại là phương tiện công cộng là rất là tốt nhất. Có những đoạn đường nào ngắn thì các bạn có thể đi taxi, nhưng mà nếu mà dài thì mình suggest đi public transportation giống như xe lửa, xe tram. Rồi bây giờ mình đến được mid-level escalator rồi. Đây là là cái thang cuốn ngoài trời dài nhất thế giới, nằm ngay trung tâm Central nhộn nhịp của Hồng Kông. Hệ thống này kéo dài khoảng 800 mét, gồm nhiều đoạn thang cuốn và lối đi bộ có mái che, nối từ khu vực Central lên dân cư mid-level trên sườn núi. Hệ thống này được đưa vào sử dụng vào 1993. Thang cuốn này không chỉ là phương tiện giao thông công cộng mà còn là một điểm tham quan độc đáo. Vào buổi sáng thì thang cuốn chạy xuống để phục vụ người dân đi làm từ 6 giờ sáng đến 10 giờ sáng. Còn từ 10 giờ sáng cho đến nửa đêm toàn hệ thống chuyển hướng chạy lên. Khi mà di chuyển lên mid-level escalator bạn sẽ đi qua khu phố đầy quán bar nè, nhà hàng nè, quán cà phê và những con hẻm đặc trưng của Hồng Kông. Đây là một địa điểm được xuất hiện trong nhiều bộ phim và văn hóa đại chúng, mang lại trải nghiệm rất Hồng Kông và nhộn nhịp và mang chút ngoại cảm. Tóm lại, nếu các bạn đi Hồng Kông thì những cái điểm bạn cần đi đó là mid-level escalator và Big Tram, không thể bỏ qua được. Giống như mình chỉ trong vòng 22 tiếng mà mình đã trải nghiệm được những 2 điểm nổi tiếng của Hồng Kông, mà khi mình không có nhiều thời gian thì 2 điểm này không thể bỏ qua được nha. 可不要這麼樣，誰會在無功來？
way đó. Còn nếu đi xa hơn thì nó cộng thêm, giống như hồi nãy mình đi gần có 29 đồng thôi, tiền Hồng Kông đó. Dạ. Còn đi Uber thì mắc hơn 20%. Mình chỉ download cái app được, cái là Uber nó nhận thẻ được, credit card được. Còn taxi thì phải tiền cash, most of the time là cash. Rồi mình lên tới đỉnh rồi. 3 đô hả? 3 đô. Ừ. Đó, đỉnh của mình đây. Nhìn quay xuống. Đó là Soho kìa. Cái đường đó đi Soho, mà đi Soho. Ồ, mình cũng đi Soho đó, đúng rồi. Ồ, cái này mình lên nữa hả? Đó, bây giờ đi tiếp. Hồi nãy mình tưởng ra là đỉnh rồi, mình chưa phải là đỉnh. Bây giờ mình đi tiếp. Mình sẽ đi lên tới Soho. Đi tiếp. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Tụi mình có con sao? Ủa, có gì vậy? Cái tàu đó đây là Soho nè. Đây là Soho rồi hả? Đây là Soho rồi đó hả? Lên đỉnh lên đi, lên nữa đi. Nữa, mình có giờ mà. Đó, mình đi một đoạn thì nó có đường đi ra cho mình nè. Nếu mình muốn đi ra thì đó, anh muốn đi ra thì ra, có dắt đi sợ không? Đó, trời dắt hay quá, nhưng mà nó làm đường escalator cho người ta đi bộ cũng tiện để sợ luôn á, tránh được traffic nữa. Đó, ai muốn đi bộ đi một one way thôi, đi lên tới còn đi xuống nè, thì không có đường, có một số chỗ thì có elevator thôi. Đó. Trời cao luôn. Có phơi đồ nè. Tiếp lên. Lên nữa. Đó, đi xuống thì phải đi thang bộ, đi bộ nè. Đó. Wow, dài thiệt sự luôn á. Đi qua không thấy hết hả? Wow, cool. Đường đâu mà dốc, không là dốc. Còn dài thiệt ta. Rồi mình mới tới đỉnh rồi đó. Đây là đỉnh nè. Ở đây mới là đỉnh nè, hồi nãy tưởng kia là đỉnh, không phải. Đỉnh rồi nè. Wow. Amazing. Really amazing.
quay đằng kia. Rồi, nãy giờ đón mất trên đâu mới được taxi nè. Muốn đi taxi cũng như vậy. Mình thấy cái đây là nó lên cái là 29. Nãy nó dễ mà giờ không dễ. Bây giờ cao điểm chắc. Nè, vừa lên một cái là 29 đồng cái đã, tính gì tính nè. Nhưng mà cái tip á là mình thấy cái đèn lên á thì nó available. Cái đèn không có chớp lên đó là có khách. Thứ nhất, thứ hai nữa là mình phải cho người ta địa chỉ nha. Mình cứ nghĩ là cái tên nhà hàng người ta sẽ tìm được mà thật sự không đúng. Phải có những địa chỉ và thấy cái đèn lên á, thì có nghĩa là available. Còn nếu mà cái đèn không có chắc biết. Không biết đưa, cho nên là mình phải đưa địa chỉ. Đúng rồi, phải đưa địa chỉ, đưa tên không biết, rút kinh nghiệm nha. Lần sau đi in ra giấy là đúng rồi nhưng mà thiếu địa chỉ. Không là GPS là sao mình không biết luôn đó. Rồi mình cũng lên trước hết rồi, mình cũng in ra hết trên giấy luôn chứ để dễ đưa cho người ta. Mỗi cùng mình không có in địa chỉ. Lần sau phải in địa chỉ nữa. Đi một đường học một sàn thôn đó. Wow, cao quá. Cái phía hồi nãy mình đi trên đó đúng không ta? Dạ. Đúng rồi đó, trên đó. Wow, Hồng Kông thật sự là cái gì cũng cao đó. Wow. It's okay, experience thôi. Leo cao trên cố rồi xuống rồi. Cái đường không có dễ lái đâu, không có Dung. I don't think we can drive here. Central nè, mình ra Central đó.可不要這模樣，誰會錯冇功勞？你會察覺到我根本寂寞難耐，屬於你總是要。可不要這麼樣，誰會錯冇功勞？你會察覺到我根本寂寞難耐。屬於你總是要，可不要這麼樣？誰會錯冇功勞？你會察覺到我根本寂寞難耐。屬於你總是要，可不要這麼樣？誰會錯冇功勞？你會察覺到我根本寂寞難耐，屬於你總是要。
mình đến được cái nhà hàng là Camrose Goose nè, đi taxi tới luôn á là Michelin luôn, mà nó đông quá coi kìa. Wow, coi chừng là coi nè, người ta xếp hàng quá trời đông, nên để mình quay cái xong cái đã. Wow, coi nè, xếp hàng mình vô mình hỏi thì nó nói là không biết chừng nào nữa. Còn nếu mà take away á thì có 5 phút thôi. Nhà hàng rất là nhỏ cho nên là chờ lâu để chờ luôn. Nè. Nhà hàng nhỏ quá. Nhà hàng quá nhỏ luôn. Wow. Quá nhỏ cho nên là không có chỗ accommodate người nhiều được. Tụi mình, nhóm của mình quyết định không chờ xếp hàng ở Camrose Goose nữa, mà mình đi bộ đến một cái nhà hàng cũng có Rose Goose khác. Nó không có là trên YouTube, nhưng mà mình sẽ trải nghiệm cái nhà hàng này thử nha. Rồi đây là nhà hàng One Plus One Roast Goose. Mình thử nhà hàng này by chance thôi, đi ngang thấy thì chạy vô ăn thử. Mà turn out rất là ngon, cái goose của nó rất là special luôn. Thì mình kêu nguyên một con goose luôn, hơi nhiều cho 4 người. Và mình kêu, mình thử luôn thịt heo quay và một phần cơm và một phần rau. Thì tổng cộng là khoảng $100 luôn, nhưng mà worth it. Nguyên một con goose là khoảng là 500 tiền Hồng Kông, có nghĩa là khoảng around 62 đồng tiền Mỹ nha. Rồi sau khi mình ăn xong thì mình bắt đầu đón taxi đi ra Hồng Kông Station. Mình không đi taxi all the way to phi trường bởi vì rất là xa. Nhưng mà để tiết kiệm thời gian và không có phải đi bộ mệt á, thì mình đã quyết định lấy xe taxi đi đến trạm Hồng Kông Station thôi. Nó một đường ngắn thôi, rồi mình đi ra, rồi mình đi lấy xe tram đi thẳng cho phi trường luôn, chỉ một tuyến duy nhất mà thôi, rất là tiện luôn nha. Với lại khi mình đi bởi vì mình không có carry on, mà những cái đồ mà mình sử dụng xài ở một đêm ở Hồng Kông mình bỏ vô backpack, mỗi người khiêng một cái backpack đi, cho nên cũng hơi mỏi lưng, cho nên mình không có muốn đi bộ nhiều. Cho nên đoạn nào bị được taxi thì mình sẽ đi taxi, và còn đoạn đường nào mình đi xe tram, xe lửa thì mình sẽ đi xe lửa nha. Tại vì nếu mà mình đi all the way luôn tới phi trường thứ nhất là xa, thứ hai là kẹt xe, và thứ ba sẽ rất là mắc tiền. Cho nên mình cũng chia sẻ cái bí quyết của mình đi cho các bạn biết, how to get around in Hong Kong ha. Và mình đã sử dụng Google Maps. Google Maps rất là thông minh, nó sẽ chỉ cho mình biết tuyến đường nào mình cần đi hay như thế nào. Thì khi mà bạn thấy có những cái chặng đường mà phải đi nhiều đoạn, phải đi public transportation thì bạn có thể chọn, nếu cái đoạn đó ngắn thì mình đi taxi, còn đoạn nào dài thì mình đi xe lửa. Mình đi taxi đến cái trạm đó, sau mà từ cái trạm đó mình đi tiếp, thì nó cũng lợi hơn cho mình là đi all the way bằng xe lửa hoặc là all the way bằng taxi. Cho nên tùy theo lúc đó điều kiện traffic nữa, cho nên bạn phải biết cần phải đi như thế nào. Và làm như vậy thì nếu mình kết hợp cả hai, vừa taxi vừa tram, xe lửa, thì mình bớt đi bộ và cũng không bị kẹt xe nhiều, và cũng thấy được thành phố. Còn nếu xe lửa không thì mình cũng khó thấy thành phố hơn. Đó là kinh nghiệm và chia sẻ của mình trong chuyến đi Hồng Kông vừa rồi của mình nha. Rồi mình come back là Hồng Kông Station là Airport Express nè. Đi cái tram này đi một ngồi lên xe lửa này đi một hơi tới phi trường luôn nha, không có cần phải chuyển trạm. Cho nên that's why mình đi taxi đến trạm này là the best, không cần phải đi nhiều trạm luôn. Càng đi càng kinh nghiệm. Đó, giờ mình đi xuống tiếp nè.
Rồi one way của cái xe lửa này á, là 70 tiền Hồng Kông, có nghĩa là khoảng 10 đô Mỹ cho một one way. Mà mình thấy là đi xe lửa rất là tiện luôn á, tại vì xe lửa này theo lửa Airport Express cho nên nó dừng rất là ít trạm. Mà nếu mà mình đi taxi á, thì rất là mất tiền luôn, tại nó xa chứ không có gần. Từ trong Central mà đi ra phi trường không có gần, và đường sẽ bị kẹt xe, cho nên là the best khúc đoạn nào mà các bạn muốn đi taxi thì đi, nhưng mà khúc này là bắt buộc đi đâu thì đi, thì lấy taxi tới Hồng Kông Station, từ Hồng Kông Station lấy cái Airport Express đi vô phi trường luôn, là rất là tiện luôn nha. Rồi mình lại ra phi trường sớm 3 tiếng nữa, 5 giờ 10 máy bay mà bây giờ này mới 2 rưỡi đã ra tới rồi, cho nên nó chưa có gate number luôn. Airport này rất là thích nha, nó có nước cho mình luôn, nó gọi là water zone, thì nó có nước nóng và nước lạnh luôn. Nước nóng thì nó có ly để cho mình uống luôn á. Hồi nãy mình pha cà phê uống nè. Currency á, mà mình mà đổi phi trường thì rất là thấp nha, là 735 thôi. Còn hôm qua mình đổi là 775 hả? Đổi phi trường là the worst place đổi phi trường nè, với lại nhà khách sạn là những cái chỗ không nên đổi. Rồi cái này food court ở ngoài phi trường nè, có Gordon Ramsay luôn, ghê hồn không? Wow, có gì vậy ta? Đây là menu nè, menu của Gordon Ramsay. Có gì đặc biệt đâu. Rồi mình đang ở trong phi trường nè, thì mình cũng thấy ngỗng quay nữa nè, ngỗng quay ở trong này nè. Hồi nãy mình ăn ở ngoài kia là 488 đồng một con, nguyên con luôn. Còn ở đây nó bán là 798 luôn, cho nên là ăn ở ngoài vẫn rẻ hơn nha. Mình xin được kết thúc ở đây hành trình 22 giờ layover ở Hồng Kông của mình nha. Và 3 điểm chính mà mình đã đi được đó là Victoria Harbour, thứ hai là Victoria Peak Tram, and thứ ba Middle Level Escalator. 3 món mình đã trải nghiệm đó là wonton noodle soup, điểm sắm, and goose roast là ngỗng quay đó. Ngỗng quay rất là ngon, cực kỳ ngon luôn. Giá hơi mắc chút xíu nhưng mà rất là đáng để thử. Một con vịt đó thì khoảng là 488 đồng tiền Hồng Kông, có nghĩa là khoảng 60 mấy đồng Đông Mỹ đó. Rồi, và nếu mà các bạn đi ấy, thì nhớ các bạn có thể, nếu mà các bạn có phone mới thì các bạn có thể sử dụng eSIM, hoặc là gọi lên cái carrier của bạn trước khi bạn đi, hỏi về international plan. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu thích nhớ nhấn like, comment, share and subscribe để xem tiếp những video kế của mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video tới. Bye, thank you, see you soon.